Wu Chang. Nếu như gọi Identity File là game thời trang, chắc chắn đây là người mẫu. Nếu chỉ được dùng một từ để khái quát về nam nhân này, thì đó là dài. Chân dài, cổ dài, dàn hậu cung cũng xếp hàng dài, bởi vì anh ta có cây hàng dài. Sớm có được cảm tình của người chơi không chỉ bởi tạo hình người nhất trong số các thợ săn nam, cùng dàn skin có thể chiều lòng mọi gu từ cổ trang, thanh lịch cho tới diêm dúa hào nhoáng. Wu Chang còn có lối chơi vô cùng phóng khoáng và lả lướt, khiến cho người dù mới thử chơi cũng thấy thú vị và dễ làm quen với thợ săn 2 trong 1 này. Và tất nhiên, đây là bài hướng dẫn Wu Chang. Khách mời của ngày hôm nay là Eko, Din Rút hay Đinh Trần Việt Dũng, Hunter của clan Mercenary, đã từng đạt Badge A với hơn 9.000 điểm nhân vật Wu Chang. Phần thứ nhất, giới thiệu nhân vật. Mỗi Hunter đều có cách gây sát thương khác nhau và tốc độ giữa chúng cũng khác nhau. Khoảng thời gian của một đòn đánh được chia ra làm 2 phần: thời gian ra đòn và thời gian đòn đánh gây sát thương. Xem video bên dưới để hiểu. Wu Chang dạng bạch có thời gian ra đòn chậm hơn, nhưng thời gian đòn đánh gây sát thương lại lâu hơn các Hunter khác. Cái này gọi là delay hit, tức là Wu Chang có nhiều thời gian để điều chỉnh đòn đánh của mình khi ra đòn hơn. Một số Hunter khác cũng có delay hit, nhưng không rõ ràng như Wu Chang ở dạng bạch vệ. Hitbox. Có thể bạn chưa biết, ngoài tầm đánh xa của đòn đánh, mỗi Hunter có một quỹ đạo đòn đánh khác nhau, và đó không chỉ là hoạt ảnh. Hunter cầm vũ khí tay trái khi ra đòn, diện tích hitbox đòn đánh ở phía bên trái sẽ nhiều hơn. Hitbox đòn charge attack của Wu Bạch ngoài xa ra còn rất rộng nữa, như một cái quạt luôn. Wu Chang ở dạng bạch có tốc độ di chuyển cao hơn rất nhiều so với dạng hắc. Chú ý điều này. Mình có thống kê về tốc độ di chuyển của tất cả các Hunter. Ghé ngay album ảnh là mình sẽ để link phía dưới. Skill. Wu Chang có tổng cộng 4 skill. Skill chung của hai dạng là vô trú niết bàn và triệu hồi. Vô trú niết bàn, Wu Chang gồng lực ném chỗ ô của mình đi. Càng gồng lâu ô sẽ bay càng xa, và ở trong trạng thái không có ô trong 5 giây. Tốc độ chạy và trèo cửa sổ tăng nhẹ, nhưng không thể gây sát thương và phá ván, hộp nhạc hay liên kết của tù nhân. Nơi chiếc ô bay tới sẽ tạo ra một vùng ánh sáng giúp phát hiện tất cả các survival trong vùng. Những survival bị phát hiện sẽ bị giảm nhẹ tốc độ chạy và trèo cửa sổ, lăn ván, giảm mạnh tốc độ đập pallet. Survival từ ngoài bước vào vùng ánh sáng của ô cũng chịu các hiệu ứng tương tự. Chiếc ô cũng tồn tại trong 5 giây. Nếu chọn thu ô về hoặc sau 5 giây không dịch chuyển tới, thì ô sẽ bay về với Wu Chang. Sau đó thời gian hồi chiêu cho cả vô trú niết bàn và triệu hồi đếm ngược 5 giây. Nếu chọn dịch chuyển tới, sẽ lập tức dịch chuyển tới vị trí chiếc ô và chuyển dạng. Đòn đánh đầu tiên được tăng mạnh tốc độ ra đòn và hồi đòn. Triệu hồi, gồng ô như skill vô trú niết bàn, nhưng sẽ lập tức bay cả người tới vị trí đó và đổi sang dạng còn lại tùy vào dạng đang sở hữu. Đòn đánh đầu tiên cũng sẽ được tăng mạnh tốc độ và hồi đòn. Nhiếp hồn, bạch vệ bay bổng tăng mạnh tốc độ di chuyển, không thể tương tác với mọi thứ trong một thời gian ngắn, nhưng có thể hút linh hồn của những kẻ sống sót gần đó. Kẻ sống sót mất hồn bị đưa vào cơn mê hư ảo, không thể tương tác với mọi thứ trong một thời gian ngắn, chỉ có thể di chuyển và dùng item, skill của bản thân. Xuất hiện nhiều ảo ảnh của Wu Chang truy đuổi và tấn công, kèm theo cả tiếng tim đập. Những các ảo giác không thể gây sát thương, chỉ là ảo ảnh. Hồn lãng du, hắc vệ lắc chiếc chuông. Tất cả các survival trước mặt trong tầm ảnh hưởng bị dừng mọi hành động, dập đầu cúi lại, buộc phải thực hiện hiệu chuẩn trước khi muốn tương tác lại với bản đồ và dùng item, skill. Nếu hiệu chuẩn thất bại, dính một debuff hoảng loạn trong 60 giây. Dính 2 debuff hoảng loạn sẽ rơi vào trạng thái lạc phách, di chuyển ngược lại so với hướng điều khiển. Khi mở khóa mốc hiện diện cuối cùng, sau khi dịch chuyển tới vị trí chiếc ô, nếu xuất hiện ở dạng bạch, lập tức sử dụng nhiếp hồn. Những survival trong vùng ảnh hưởng lập tức rơi vào trạng thái thất hồn. Nếu xuất hiện ở dạng hắc, các survival trong vùng ảnh hưởng lập tức dập đầu cúi lại và cũng phải hiệu chuẩn. Nếu sử dụng hồn lãng du khi survival chưa kịp hiệu chuẩn lần đầu, lập tức áp đặt lần hiệu chuẩn thứ hai và coi như lần hiệu chuẩn đầu thất bại. Bảng và phép bổ trợ mình gợi ý cho những người chơi Wu Chang. Khuyến khích tăng 3 điểm phá ván vì Wu Chang ban đầu thực sự thiếu công cụ để truy bắt survival. Wu Chang được thiết kế riêng hai hoạt ảnh với từng dạng hắc bạch với 2 dòng skin tóc ngắn và tóc dài. Dễ thấy nhất là hoạt ảnh vuốt dao và gồng ô. Búp đòn đánh đầu tiên được áp dụng khi bạn dịch chuyển, bất kể phi ô ra trước hay phi cả người. Khoảng cách mà ô có thể bay tới là có giới hạn, và thời gian để đạt giới hạn về khoảng cách là khoảng 5 giây từ khi bạn bắt đầu gồng ô. Bạn không thể bay ô từ cổng này sang tới cổng kia, gần như với mọi map.
Có thể xóa bỏ hoạt ảnh thu ô về khi hết thời gian bằng cách dùng phép bổ trợ cắm mắt, dịch chuyển hoặc trèo cửa sổ, vân vân. Nhiếp hồn có thể bị ngắt khi dính choáng, stun khi bị đẩy đi, hoặc ngoài ra bạn có thể tự ngắt bằng cách rơi từ trên cao xuống. Hai phép bổ trợ có thể sử dụng khi đang nhiếp hồn là tốc biến và phấn khích. Skill ẩn của Wu-Chang: Survival cùng lúc dính hai hiệu ứng thất hồn và lạc phách sẽ bị giảm tốc độ di chuyển và tương tác đi cực kỳ triệt để. Đó là phần giới thiệu về hai chàng chẳng bao giờ được gặp nhau cùng một số tip. Phần tiếp theo sẽ là gameplay thực tế để xem một người chơi Wu-Chang lão luyện sẽ áp dụng và xử lý chúng như thế nào. Echo hay vừa mới đổi lại tên thành Dinjut. Bản đồ được chọn là Bệnh viện Thánh Tâm. Wu-Chang spawn ở khu vực bãi cai và bảng thiên phú được sử dụng là 62. Nói thêm về bảng bổ trợ: 3 điểm phá ván tốt cho Wu-Chang và chia các điểm hồi đòn nhanh trước ghế, cũng như 2 điểm vào giảm choáng để counter lại các hiệu ứng choáng tới từ đào vàng, nữ chủ tế và cả tù nhân. Bảng bổ trợ này giúp Wu-Chang trong việc truy đuổi cũng như cam ghế. Bắt đầu gồng dù để dịch chuyển tới vị trí máy mão hóa. Thấy được lính thuê, tác giả của dấu tay nên lập tức quay xe hướng về khu vực bệnh viện. お前はもう死んでいる。Phá đường truyền để giảm tốc độ decode của Luca. Biết được lính thuê ở đây nên không cố gắng đi theo dấu máu qua ván. Chiếc ô hơi lỗi khi không đẩy qua được phía bên kia của tường, nhưng cũng đã có highlight của nữ chủ tế. Chơi Wu-Chang, đặc biệt ở dạng hắc thì đừng ngại việc phá ván. Nữ chủ tế cai được một khoảng thời gian tạm chấp nhận, nhưng lại gục ở ngay cạnh máy của lính thuê. 5 máy còn nguyên và coi như phía Hunter có lợi một chút. Lính thuê bị ép ra cứu sớm, máy kêu chưa to nhưng cũng chưa cần thiết phải phá đường truyền để tránh lính thuê có thể giải cứu mà không mất máu. Dash, một chiếc găng để câu thêm một vài giây cho đồng đội giải mã. Tuy giải cứu thành công nhưng lại không kịp dash và sẽ chờ gục. Quăng ô đi để khép góc tránh nữ chủ tế đi vào khu vực nhà kho nhỏ và chuyển sang dạng bạch. Với việc bị giảm tốc độ trèo ván của ô và mắt, người thiếu kiên trì hơn đã là nữ chủ tế. Chắc chắn sẽ đưa xuống hầm và để phía survival hiến.
Thấy được tầm nhìn của đào vàng và chắc chắn hơn về việc phía kẻ sống sót sẽ bỏ nữ chủ tế. Chủ tế đã bay, nhưng thời gian mà cô đã câu kéo được cho đồng đội là không hề ít. 3 máy mạo hóa đã được giải xong. Thế trận cân bằng trở lại cho phía Survival. Hắc vệ gần như không thể đánh trúng được đào vàng khi đã dính nam châm trên người. Lắc chương chuẩn xác để khiến đào vàng bị khựng lại một nhịp, không kịp chạy qua ván. Kẻ đào vàng gục, nhưng máy của lính thuê đã xong với sự hỗ trợ của Luca. Số máy còn lại là 1, và có lẽ trong suốt khoảng thời gian mà Norton câu kéo được, chiếc máy này cũng zoom tới sắp rơi ốc ra ngoài mất rồi. Khá là ảo khi vẫn bị dính hit. Ở đây, Gu Chang không đánh trúng tù nhân bởi vì anh ta vừa được tăng tốc bởi điểm treo ván ở nhánh 9. Cố gắng truy đuổi Luca thì máy cũng Pram. Kịp thời với ca máy cuối. Trong trạng thái sắp gục thì lính thuê cố gắng giải thêm, được chút nào hay chút đó. Đã hạ ngay tức khắc lính thuê xuống khi tù nhân có động thái sửa máy từ xa. Không cố gắng truy đuổi tiếp đào vàng vì rất có thể tù nhân sẽ chạy lại về Pram máy. Đào vàng đã báo Pram, giờ hãy xem Gu Chang xử lý thế nào đây. Có lẽ chiếc máy mới được 98, 99% thôi, chứ chưa động vào là sáng, nên với tốc độ hồi đòn nhanh, lính thuê đã không kịp chạy sau khi Pram. Giữa Luca và đào vàng, Gu Chang quyết định chọn người khó chịu hơn vì hai lý do. Thứ nhất, khu vực đào vàng tới không mạnh bằng Luca. Thứ hai, đào vàng đã mất tự dậy, chỉ cần đập và để xác ở đó. Lính thuê vẫn còn tự dậy, nên xách anh ta lên ghế và chắc chắn một ván thắng cho mình đã. Xử lý cuối game tốt đã đem lại chiến thắng cho Gu Chang. Mặc dù máy đã Pram khi còn 3 người, nhưng với lợi thế di chuyển cơ động cùng bộ skill của mình, khó lòng có thể trốn thoát được. Một ván thắng theo mình là thuyết phục tới từ vị trí của Gu Chang. Phía Survival chơi cũng tốt, nhưng chiếc máy cuối có lẽ là lý do lớn nhất dẫn tới thất bại này. Cùng quay ngược lại xem cả hai bên đã có những pha xử lý tốt hay chưa tốt ở đâu để dẫn tới kết quả này nhé. Đầu tiên, không thể không nói pha bio không lệch 1mm nào. Nếu như mọi người không biết thì đây là trick bio. Nếu bạn đứng đúng ở cạnh cái tủ như Gu Chang này và gầm rú hết cỡ hướng về phía lồng chim,
Ở đây Gu Chang đã gồng tới 8 giây nên chắc chắn đã mắc tầm. Nếu dựa vào cảm giác mà gồng thì rất có thể sẽ bay ra ngoài bệnh viện. Số 2 là cách nữ chủ tế chọn khu vực cai. Đồng ý đây là bãi cai, nhưng khu vực trong bệnh viện mới là thánh điện của cô ta cơ mà. Chạy tới đây để lính thuê không sửa được máy. Thứ ba là cách mà Gu Chang đánh ở hai cái ván này là khác nhau. Mình không nói nó là nên hay không nên việc đánh trước ván hay kéo đòn đánh đi qua ván, nhưng tốt hơn là không nên chơi một màu và để survival bắt bài. Ở đây, lính thuê có lẽ sẽ không phải chịu ăn hit thứ hai nếu như không đát găng đi và bị ăn hit từ xa ghế. Trong trường hợp này, lính thuê mà không gục thì lợi thế sẽ nghiêng về phía survival, vì sau khi được giải cứu, nữ chủ tế cai rất tốt. Và ở đây nữa, nếu như không đập cái pallet này xuống thì sẽ làm khó được Gu Chang thêm một khoảng thời gian. Khi mà Gu Chang quăng dù thì anh ta vô hại, chờ đến khi anh ta có động thái thua về hoặc dịch chuyển rồi mới hành động tiếp. Hãy cứ bình tĩnh. Tầm đánh với bạch vệ là rất xa dù đánh theo kiểu nào. Nếu choáng được thì hãy choáng từ sớm. Quyết định nối máy hơi vội từ Luca. Nếu như nối máy trong lúc Gu Chang xách lính thuê đi xa máy hơn hoặc khi chưa đổi đào vàng thì đã prime xa được. Cuối cùng, ngoài việc chọn máy cuối ra, có lẽ hơi nhạy cảm cần độ chuyên nghiệp cao là giữ máy ở 99,99% on tap prime. Điều này thực sự mang lại khác biệt lớn trong nhiều trường hợp. Vừa rồi là bài giới thiệu và hướng dẫn của mình về thợ săn vô thường, và tất nhiên cả gameplay vỗ mực của Dinjut. Người hiện đang hoạt động trong clan Mercenary Việt Nam. Comment phía dưới những mẹo và tip về Gu Chang mà mình còn chưa đề cập tới. Và các bạn muốn thợ săn hay kẻ sống sót nào tiếp theo được lên sàn, hãy để lại ý kiến phía dưới phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại trong các nội dung tiếp theo về Identity V. Đừng quên, mình là X.